Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì ok, hôm nay mình sẽ làm video về hệ pháp sư cho anh em đây anh em ơi. Thì sang 2026 rồi thì cách chơi pháp sư thì nó cũng thay đổi một chút chút rồi anh em ơi. Đấy, vẫn là pháp sư vàng thì chơi ổn áp thôi, còn pháp sư đỏ thì trông nó vẫn hôi lông như ngày xưa anh em ạ. Đấy, ok anh em ơi. Thì lần này thì mình sẽ build cho anh em quả pháp sư chơi bí nha anh em nhá. Đấy, pháp sư chơi bí. Ok, thì đây anh em ơi. Hiện tại thì chuẩn bị sẵn nói chung là một con pet bí ngô đấy. Và con pet này thì anh em nào muốn chơi thì ít nhất là cũng phải có cái dòng xé toạc hứng gió này nhá, thì nó mới phù hợp với cái thể loại chơi như hiện tại anh em ơi. Đấy. Ok chưa? Tại sao thì không dùng mây nữa, bởi vì bây giờ là cũng có thêm khá nhiều nguồn hồi chiêu khác rồi anh em ơi. Không riêng gì gọi là đến từ pet nữa đấy. Pet này thì nó tăng tốc độ hồi phục trong 5 giây thôi, nó cũng gọi là không phải full trận. Còn cái riêng con mây này nó là một cái hiệu ứng gọi là toàn trận luôn anh em, nó không bị ấy, nó không bị kiểu thời gian chờ ấy anh em. Ok chưa? Đấy, thì đây cho anh em xem qua nhá. Chơi bí ngô ấy thì anh em phải hiểu về con bí nó sẽ như nào. Mỗi lần bạo kích kỹ năng sẽ gây thêm 820% sát thương kỹ năng phạm vi. Đấy, đây anh em thấy nó lổ lổ này, nghĩa là mỗi lần bạo kích kỹ năng ấy. Đấy, thì để nó nổ liên tục thì anh em sẽ chơi những cái kỹ năng mà nó có thể gọi là duy trì liên tục nha anh em nhé. Đấy, đây điển hình cho những cái kỹ năng mà duy trì liên tục đây anh em ơi. Đấy, triệu hồi rơi này, mỗi giây này anh em này, những cái kỹ năng mà nó có chữ là mỗi giây nhá. Đấy, như cái này thì cũng mỗi giây này đạt một bẫy. Đấy, mỗi giây gây nhá. Đấy, ok chưa? Đây là cái gì đây? Nhện nhá, duy trì 5 giây anh em ơi, mỗi giây này. Đấy, đấy còn những cái kỹ năng khác như thế này này, ví dụ này nó chỉ gây sát thương một lần thôi này. Đấy, còn cái gọi là hiệu ứng giảm tấn công của nó thì mới là duy trì 5 giây nhá anh em nhé, chứ nó không có ghi là mỗi giây gây bao nhiêu sát thương. Đấy, đơn giản như thế thôi. Có hai loại kỹ năng như thế anh em nhé. Đấy, ví dụ như này này, cũng gây một lần kỹ năng này, xong rồi thế thôi, nó không có gì cả. Đấy, thì những cái kỹ năng duy trì này này thì mỗi lần nó sẽ có tỷ lệ bạo kích nhé anh em nhé. Đấy, anh em nhìn đi, ví dụ như PVE đây thì anh em thấy là nó nổ bí liên tục không? Đấy, bí rơi liên tục. Đấy, anh em hiểu chưa? Nghĩa là nó duy trì ấy, mỗi lần bạo kích thì nó ấy. Ok, thế như thế là anh em hiểu về cái lối chơi này rồi gì, thì nó sẽ gây đam giúp anh em gọi là nhiều đam hơn. Đấy, ok. Phần kỹ năng thì anh em cũng có thể thay đổi một số kỹ năng khác nhé. Anh em gọi là có thể thay đổi cả bom khói vào kỹ năng này. Mình thấy hai kỹ năng này là hợp lý rồi, bởi vì nó hồi chiêu khá là nhanh và nhiều sát thương nhé anh em nhé. Kỹ năng này hồi chiêu thì lâu hơn một chút, nhưng mà đấy, anh em có thể thay bằng một cái ra cũng được. Đấy, ví dụ như thay bom khói vào đấy, hoặc thay cái lưỡi kiếm này, nó cũng gọi là cái này là nó, mình không biết cái này nó có bạo kích kỹ năng không, nhưng mà nhìn thấy thay vào nó cũng không được nhiều đam hơn đấy anh em ạ. Nó cũng là một cái loại mà mỗi giây sẽ mất lượng HP 1,5%, nghĩa là kiểu đối phương tự mất ấy, chứ không phải là mình gây nữa, kiểu nó là một cái hiệu ứng gì đấy nữa ấy anh em ạ. Đấy, một cái loại hiệu ứng khác hai cái loại hiệu ứng kia đấy anh em ạ. Ok chưa? Đấy, một số kỹ năng khác ví dụ như bách chảm ấy thì mình thấy là nó cũng bình thường thôi anh em ơi. Đấy, hoặc là anh em dùng bom sao băng tăng lượng sát thương kỹ năng cuối cùng vào cũng được nhé. Đấy, mình vẫn nói chung là có ít nhất hai cái sát thương duy trì như thế này thì là đủ để cho anh em kích bí liên tục rồi nhá. Ba cái nhìn cho nó đẹp mắt anh em ơi. Ok, pet thì cũng đơn giản thôi. Đấy, không thể thiếu đầu tiên nó chính là con long tàng bảo này. Đấy, tăng 20% tỷ lệ bạo kích kỹ năng. Đấy, con bí của anh em bạo kích thì nó mới nổ nhá, bạo kích kỹ năng thì nó mới nổ nhá, nên là tỷ lệ bạo kích kỹ năng của anh em càng cao thì càng tốt. Ok chưa? Đấy, con hồi phục năng lượng này cho pháp sư thì cũng không thể thiếu rồi này. Đấy, một con heal, nói chung là con heal này thì cũng không thể thiếu rồi nhá. Đấy, còn hai con này thì anh em cũng có thể gọi là linh hoạt thay theo những gì anh em có nhé. Đấy, anh em thích dùng cái con tăng bạo kích kỹ năng đây cũng được. Đấy,
hoặc là thêm một số cái con khác mà những anh em server cũ có thể có, như là không, đây trên này nhá, có con mèo nữa này, con mèo này cho pháp sư thì cũng ok nhá. Đấy, ok, đây thì ác này thì có 2 con pet, nó chính là giảm hồi phục này và con phá giáp này. Nói chung là chơi phá giáp thì cũng phải cực kỳ cao. Đấy, nick này thì đeo con này vào được tầm 5k phá giáp nên là mình mới đeo và thấy nó cũng ổn ổn anh em ạ. Đấy. Ok, nói chung là những cái cơ bản như thế là anh em nắm bắt là hiểu cái lối chơi này thôi. Đấy, về phần dị vật thì anh em cứ dùng gọi là theo kỹ năng thôi nhá. Đấy, thì bút cho cái thế sao tarot này. Đấy, bút cho set này anh em này. Đấy, riêng pháp sư nhá, kỹ năng set của pháp sư trưởng cũng khá là đau nhá anh em nhá. Đấy, kỹ năng set của pháp sư ấy nên là trưởng cũng khá là đau. Đấy, trong thời gian duy trì sấm chớp đột kích thì sẽ gây thêm 15%. Đấy, cái này nó không tăng sát thương cho set, nhưng mà nó sau khi dùng set thì các kỹ năng khác nó đau hơn. Đấy, anh em hiểu như thế là được. Đấy, ok chưa? Đây, cái dị vật thì cũng cơ bản thôi. Và nếu mà anh em thay bom khói vào đây thì mình vẫn khuyên anh em là nên dùng cái thế sao tarot này nhá. Đấy, nếu mà còn dùng dị vật cho bom khói thì cảm giác là sẽ bị yếu hơn. Đấy thì anh em cứ tự test là thấy nhá. Ok chưa? Tiếp đến này, phụ ma thần khí thì nói chung là cứ cơ bản anh em nâng được cái dòng sát thương bạo kích kỹ năng. Đấy, lên hồng là được nhá. Đấy, như nick này thì anh em nào xem review thì cũng biết là nick này full gọi là bộ cho pháp sư. Đấy, sát thương bạo kích kỹ năng là 159% nhá anh em nhá. Đấy, bộ thì anh em có thể chơi bộ 4 nộ nguyên tố hoặc là bộ 4 tường đồng vách sắt đều được. Đấy, cái loại nào anh em có trước thì anh em đập. Đấy, còn nếu mà anh em muốn chơi đánh nhiều hệ hơn thì vẫn là bộ 4 kháng bạo là ok hơn nha anh em nhá. Đấy, ok, đấy là phần phụ ma. Tiếp đến là phần pet thì nãy cũng chỉ nói con bí, còn chưa nói đến dòng chi tiết thì ít nhất là anh em có một dòng xé toạc này. Đấy, còn các cái dòng khác thì anh em có thể thay dòng bạo kích kỹ năng vào nhé, và dòng hoặc là một số dòng đỏ, ví dụ như nhiễu tốc độ thời gian này, hoặc là dòng bạo lộ cùng chảm này. Đấy, hoặc giảm hồi phục đến gọi là những anh em server cũ thì có dòng giảm hồi phục này. Đấy, hoặc là các dòng bạo kích kỹ năng màu tím. Ok chưa? Đấy, có thể thêm một dòng hồi phục vào để giúp cho anh em gọi là trâu hơn. Nói chung là như thế thôi là được nhá anh em nhá. Ok, thiên phú thì đây một set đánh nhau với gọi là cung này, cơ bản đây anh em ơi. Đấy, thì anh em chơi pháp sư thì khá đơn giản. Đấy, nó có luôn cái nhánh phép thuật này, anh em chỉ vào anh em nâng cái nhánh này trước nhá. Đấy, từ những lúc ít lông đấy thì có thể vào đây nâng nhánh này trước. Đấy, cái nhánh bên trái đây, nhánh bên trái này thì anh em nâng đầu tiên khi anh em đánh nhau với cung, nếu mà anh em có ít nông đánh nhau với hệ hồi phục ấy. Còn nhánh bên phải thì anh em nâng khi anh em có trăng hoặc báo. Đấy, và anh em nâng khi đánh nhau với nỏ. Đấy, ok chưa? Thì nó sẽ gọi là giúp anh em lật kèo với nỏ cực kỳ dễ. Đấy là những thời gian đầu thôi. Còn đến như ác này thì tầm 5 ca lông rồi thì nâng hai nhánh này là cơ bản rồi nhá anh em nhé. Đấy. Đấy, và nâng các cái điểm quan trọng của nó lên là sát thương bạo kích kỹ năng này, sát thương kỹ năng này. Đấy, điểm hồi phục năng lượng này. Ok chưa? Nói chung là như thế thôi. Đấy, ở bên trên này giảm sát thương kỹ năng hay giảm cái gì thì cũng đánh nhau với cung thì cũng chưa cần lắm, bởi vì nick này thì cũng ít lông, chưa nâng lên đấy được. Nâng tạm các chỉ số gọi là ngon trước nữa nhá anh em nhá. Đấy, ok, bên này thì cũng cơ bản thôi, nâng vào các chỉ số cơ bản này thôi nhá, không có gì đâu. Anh em thích nâng phía nào thì anh em nâng. Đấy. Đấy, còn nhánh đầu tiên thì ở bên trong nhánh cùng chiến này thì có thể nhánh thứ 3 thì anh em sẽ nâng vào cái bay lên này, nó sẽ tăng tấn công cho anh em nhé. Đấy, ok chưa? Đấy, bắt đầu thì nhánh thứ 4 thì anh em nâng lên đây thì thêm một chút thủ cho anh em có hồi phục nhá. Đấy, có anh em nào mà thích nâng một số cái nhánh khác mà pháp sư có thể dùng được thì còn mỗi cái nhánh bên phép thuật đấy nó có choáng 15% thôi, nhưng mà anh em nâng vào nhánh phép thuật thì anh em sẽ bị lỗ một cái gọi là 3 ô chỉ số nha anh em nhé. Đấy, nên là nó cũng không thật sự cần thiết lắm, và choáng này thì nó cũng chỉ giúp anh em pháp sư ấy hơn thôi.
hồi chiêu gọi là nhanh hơn một xíu thôi. Ok chưa? Nói chung là cũng tùy nhá, tùy trường hợp thôi. Đấy, có những đối thủ thì anh em cần nâng một choáng thì anh em nâng. Đấy, còn nhánh ngự thú này thì cho pháp sư thì cũng không có cái nhánh nào ngon lắm. Bên trên này nó cũng chỉ là đánh bay thôi này. Đấy, thế nên là chọn một cái nhánh hồi phục như thế này là cũng gọi là ổn áp rồi nhá anh em nhá. Đấy. Tiếp đến này, nhánh ngự thú thì anh em đánh nhau với hệ hồi phục thì anh em nâng giảm hồi phục thôi. Đấy, ok chưa? Đây là một cái nhánh gọi là cơ bản thôi nhá. Đấy, về thiên phú là như thế. Nick này là 55k lông là nâng được như thế này. Đấy. Và anh em thứ tự mà ít lông hơn thì cứ 2 nhánh ở bên trong pháp sư này là ngon rồi nhá. Ok. Đấy, tiếp đến thì đồ chơi thì mới gọi là thật sự là quan trọng đối với pháp sư nha bạn. Đấy. Chứ còn anh em mà đồ chơi mà yếu muốn đánh nhau với cung kiếm thì thật sự là cũng hơi là khó đấy anh em ơi. Ok, thì đây là một bộ gọi là cũng khá là VIP rồi, nhưng mà mình sẽ thay cho anh em bộ gọi là cơ bản để cho anh em gọi là khi đánh nhau với cung thì anh em sẽ thấy là nó khác biệt giữa bộ gọi là anh em có thể gọi là lấy free và bộ anh em phải nạp tiền nhé anh em nhé. Đấy. Ok, ví dụ đánh nhau với cung mà anh em chơi pháp sư đấy, mà gọi là bộ cơ bản đây, bộ mà anh em gọi là có thể gọi là sưu tầm được đấy, quạt và đây là mây là hai thứ mà anh em có thể lấy được nhá. Đấy, có thể lấy được từ tiệm xung kích. Ok chưa? Đây mình sẽ dùng bộ này trước đi để cho anh em xem là khi đánh nhau với hệ cung thì nó sẽ như thế nào. Đây thì mình đã gọi là chuẩn bị sẵn set thủ pháp sư bên nick của mình đây nha mê. Đấy. Nick của mình thì giảm kỹ năng đang là 86% thôi nhá. Đấy. HP là 1k4. Đấy, nói chung là một set thủ pháp sư gọi là full thủ pháp sư luôn nha mê. Đấy, nghĩa là chuẩn chỉnh luôn, không có hệ nào khác ở trong đấy cả. Nên là đánh sẽ cũng khá là khó đây nha mê. Ok. Thì đây với một cái set đồ cơ bản đấy, gọi là cho kèm thêm luôn cả cái thần khí nữa nhá, bởi vì bên kia thì mình cũng cầm thần khí mà. Để xem là có giết được không nhá anh em nhá. Đấy. Đấy, anh em có thể thấy là bí ngô nói chung là cũng lổ liên tục khi anh em gọi là dồn kỹ năng. Đấy. Xem nào. Ok, nick này thì đã bật thần khí trước rồi. Ok nhá anh em nhá. Thua. Được chưa? Thua luôn anh em ạ. Đấy. Khi gặp một ác cung mà mắc giảm pháp sư thì gần như ngang lực thì cực kỳ khó đánh luôn anh em ơi nhá. Đấy. Ok, đấy là một set đồ mà anh em có thể gọi là lấy từ gọi là shop xung kích. Đấy. Đây, ví dụ một set đồ gọi là đắt tiền như thế này. Đấy. Thì để xem là đánh nhau có khác không nhá anh em nhá. Đây. Set đồ này thì nói chung là nó tăng lượng hồi chiêu khá là nhiều anh em ạ. Đấy. Thì tăng hồi chiêu nhiều thì giúp anh em spam các kỹ năng nhiều thì nó lỗ quả bí ngô cũng nhiều. Đấy anh em ạ. Ok, nick cung của mình kia thì cũng đã bật thần khí rồi nhá. Nick này thì chưa bật thần khí anh em ơi, vẫn còn hiệu ứng của thần khí này. Ok, vẫn còn nhá anh em nhá. Đấy, anh em thấy gọi là sự khác biệt chưa? Đấy, chỉ gọi chung là đồ free mà đồ gọi là mất tiền loại VIP thì nó khác nhau là như thế anh em ạ. Ok chưa? Thì bây giờ mình sẽ gọi là thử luôn cho anh em vài cái bộ khác nhé, để cho anh em gọi là tham khảo. Đấy, test luôn hộ anh em trước luôn. Đấy, ví dụ như một cái bộ trong cái event ấy đi, trong cái event trước nữa đi. Đấy, một cái 3 món ở trong cái event đấy để xem là đánh nhau với cung thì có bằng cái bộ gọi là xe và cánh cúp như không nhá anh em nhá. Đấy. Bộ này thì nó có cái lượng hồi phục nên là nói chung là cũng khá là an toàn, nhưng mà nó không phải là tối ưu cho hệ pháp sư nha bạn. Nó không thể nào hút máu nhiều được như hệ dìu nha anh em nhá. Đấy. Chỉ có dìu cầm cái thần khí cây kiếm này thì hút máu nó mới nhìn nó mới nhiều thôi anh em ơi. Đấy. Ok, nói chung là cũng khá là lì. Để xem nào.
có dứt điểm được không? Dứt điểm được nhưng mà mất đến tận 1 phút 30 giây. Anh em có thể để ý là mất tận 1 phút 30 giây là chậm hơn ban nãy tầm 15 đến 20 giây nhé anh em nhé. Đấy, nên là cái thần khí này nó không phải là một cái thần khí gọi là bổ trợ đam cho hệ pháp sư quá nhiều. Đấy. Ok chưa? Ở đây thì thử sử dụng một cái thần khí phán quyết thiên bình và đi cùng với bộ xe vào ấy nhá. Đấy, những cái bộ mà gọi là phải nạp tiền nhiều thì tất nhiên là nó vẫn ổn hơn cái bộ free ban đầu đúng không nhá. Đấy. Nhưng mà nói chung là nó cũng gọi là sẽ có những bộ nhỉnh hơn và có những bộ đuối hơn. Đấy, đây sẽ cho bộ xe này đi cùng với cây cái này gọi là cái cân nhá anh em nhá. Đấy, gọi là cái cân cho nó dễ. Đấy, để xem là có cân được mình không nhờ. Đấy, con xe vào thì nói chung là nó spam kỹ năng gọi là liên tục. Đấy, thêm cái cánh nữa nên là nổ bí gọi là mưa bom bão đạn luôn anh em ơi. Cái cân thì cũng thêm một cái lượng gọi là hồi phục nhất định. Đấy, ok, pem nhanh hơn. Đấy, và ổn áp hơn. Đấy, ok chưa anh em? Đấy là một cái thần khí gọi là có thể dùng được nhưng mà cảm giác là nó chưa thật sự giúp anh em an toàn. Đấy, anh em có thể thấy là đánh nhưng mà vẫn gần chết nha anh em nhá. Đấy, tuy là giết chết được mình rất sớm nhưng mà cũng gọi là rất dễ về cái ngưỡng máu tử anh em ạ, bởi vì không có cái thần khí vòng ma thời không. Đấy, nên là đôi khi là ăn cái gì đấy sốc cái là đi luôn anh em nhá. Đấy. Đây, khi mà máu của Lick cầm cân mà cao hơn đối thủ thì cái cân nó chỉ giảm tấn công của địch thôi, nó không giúp anh em hồi máu nhá. Đấy, đây cái ngưỡng máu tử đây anh em ơi. Đấy, ok chưa? Và cũng nói chung là cũng dùng cũng được. Đấy, nếu mà đối thủ mà thủ một set mà ít đam thì anh em cầm cái cân này cũng ok nhá. Ok, để mình thử xem có cái set nào khác không nhá. Đây một cái mà thi thoảng thấy anh em pháp sư có sử dụng, đó chính là cái thảm tuyết này. Đấy, thôi bây giờ sẽ đi cùng vòng ma đi cho nó cơ bản đi. Đi cùng một cái cánh nào khác để mình xem nhá. Một cái cánh nào cho nó dễ dùng tí nhỉ. Thôi nhá, dùng cái cánh này đi, nói chung là nó spam nhiều kỹ năng hơn thôi. Đây, test cho anh em bộ này luôn nhá. Đấy, để xem là thay cái xe ra thì xem mấy cái bộ khác thì có ok không. Ok anh em ơi, nhìn thấy là cũng lượng đam thì cũng ổn áp nhưng mà lượng thủ thì là hơi ít, có lẽ là sẽ bị đi không. Ok, nói chung là cũng gọi là PK cũng khá ảo nha anh em nhé. Đấy, khá là ảo, gần gọi là gần ngõm. Đấy. Lúc nào cũng rơi vào trạng thái gần ngõm anh em ạ, nó không thể nào an toàn được như cái bộ gọi là xe và cánh kia được nhá. Đấy, ok chưa? Đấy, nên cái bộ xe và cánh đấy là không chỉ hot cho cái hệ cung kiếm mà kể cả pháp sư dùng cũng khá là ổn định anh em nhé. Đấy, ok được rồi. Đấy, nói chung là gọi là tạm thời là mài dao trước với gọi là ác của mình như thế. Đấy, một ác chỉ 1k4b thôi nhưng mà để mắc thủ pháp sư thì nó là câu chuyện như thế nhé anh em nhé. Bây giờ gì sẽ vào danh đấy, làm cho anh em vài trận để gọi là xem gọi là sức mạnh của pháp sư vàng ở trong danh này nha anh em nhé. Ok, kiếm một vài đối thủ mình nghĩ là bắt đầu tầm 2kb đi thì cho nó phù hợp đi, chứ còn cao quá thì nó chết hơi nhanh nhé anh em nhé. Đây, một đối thủ gọi là 2300B, nói chung là bay thì anh em nhìn qua là biết là hơn cái Lick cung ban nãy của mình rất nhiều nhá. Nhưng mà để xem họ thủ cái gì đây. Kỹ năng giảm sát thương 84%, mà đây là một ác kiếm. Đấy, nói chung là cái này thì cũng chưa nâng bỏ qua phản kích quá cao, mới có 36% thôi, nói chung là cũng không nhiều nhá, không sao. Đấy, tạm thời thì cứ làm một set như này trước. Zokai, đây để xem đối thủ 2kb mà mắc giảm sát thương kỹ năng nhá anh em nhá. Đấy, đối thủ này thì cũng đã gọi là 80% giảm sát thương kỹ năng.
Để xem là nick này có đánh vào máu không anh em ơi. 2kb. Anh ạ. Gặp 80% giảm sát thương kỹ năng mà nói chung là bay out như này thì thật sự anh em là mai thì đánh được nhá. Giảm sát thương kỹ năng mà thấp thì mấy cái ác này còn đấm được cơ anh em ơi. Như này thì là hơi khoai rồi. Ok, cũng đã 1 phút kết thúc, nhưng mà kết thúc gọi là thua đấy, cho ác này anh em ạ. Đấy, đối thủ đến từ server cũ, đây là bay họ rất là căng đấy, thế nên là việc là anh em phải chọn đối thủ phải chuẩn nhá. Đấy, rồi đây đối thủ thì 1200B, để xem thử qua có kỹ năng giảm sát thương thấp ạ. Cái này thì ra đi rất nhanh thôi anh em ơi. Quên mất check cả mấy ác cung nữa nhở. Ok, đây một bạn cung 1600B nha em nhé. Đấy, kỹ năng giảm sát thương cũng 76%. Nói chung là cũng đang gọi là thủ pháp sư đây. Đấy, lực chiến thì đang fake nha em nhé. Level 189 thì khá là cao, hơn nick này 10 level cơ anh em ơi. Đấy, đánh thử xem là 1k6B thì là vừa mõm chưa nhở. Đấy, bên kia thì cũng trông đồ chơi là cũng có phi thuyền này kia, cung này kia. Ok, đấy, đối với những đối thủ mềm mềm mà không phải gọi là bui căng quá thì giết thì trông nó dễ dàng quá anh em nhỉ. Đấy, tầm K6B thôi. Tiếp đến để kiếm đối thủ tầm 2000 đi. Mấy đối thủ kiếm này trông ngán lắm anh em ơi. 60%. Thử đánh với ác này nhá. Tấn công họ cao vãi trưởng cũng 6 tỷ anh em ạ. Đấy. Đây, bay pháp sư của nick này hiện tại là đang là 157m nhá. Đấy, đây đánh với nick này là 184m à. Ok. Để xem là chết nhanh quá ấy, anh em ơi. Chết nhanh quá thì đam là nó không được nhiều ấy. Ok, đấy anh em ạ. Những đối thủ trên 2000B thì thật sự là hơi khó với ác này nhá anh em nhá. Đấy. Rồi, mấy ác này máu khá là cao. Mình thử cầm cái cân đi để mình cân. Để xem mà hút được nhiều máu không nhá anh em nhá. Đấy. Gì 1500B nhưng mà 7 tỷ tấn công cơ anh em ơi. 7 tỷ tấn công nhá. Kỹ năng giảm thương 50% mà. Thôi kiếm mấy cái ác nào giảm sát thương 80% đi. Ui, 180x thì thôi nhá. Ui, 190 à. Đây, một ác nữa kỹ năng giảm sát thương 73%, một ác cung. Nói chung là bay thì cũng khá là cao. Đấy, nick này thì lực chiến là cũng tầm 170 180 rồi nhá anh em nhá. Trên 2000B 6 tỷ tấn công cơ. Rồi, bây giờ mình sẽ xem cái cân. Trong trường hợp này liệu có cân tốt không nhỉ? Những đối thủ nhiều máu như này thì nói chung là cân thì sẽ hồi khá nhiều máu anh em ơi. Đối thủ thì cũng hình như là 70% giảm sát thương kỹ năng. Ok nha anh em nhá. Đấy, đánh với cung thì cảm giác là dễ hơn, bởi vì cái set này mình bui đánh cung thôi, còn không lâng bỏ qua phản trong thiên phú mắc lên để đánh nhau với kiếm nhá. Nên là nãy chơi với hai ác kiếm là trông hơi khoai ấy. Đây, một ác nữa kỹ năng giảm sát thương 76%, 2kb là một ác cung nha anh em nhá. Đấy. Lực chiến là 170m. Đâu rồi? Ra hơn đúng không? Đây. Rất nhiều lượt để cho anh em test từng đối thủ nhá. Đây là một ác cung phản kích hồi phục anh em ạ. Đấy. Cân
Đấy anh em thấy cân những cái đối thủ mà hồi máu nhiều, máu họ cao ấy, thì anh em hồi trông là nhìn nó cũng nhiều anh em ạ. Lẽ mang đi cân ác của mình kia thì có 1004 B thôi, nên là cái lượng hồi phục vào thì nó cũng không được nhiều cho lắm nhá. Ok, mang cân đi cân những đối thủ 2k này lại ngon đấy chứ anh em nhở, lại ngon đấy chứ. Đây, một ác kiếm khác đi. Đấy là đánh cung là thấy thắng là cũng ổn áp, còn đánh nhau với kiếm nhá. Để xem nào. 14% giảm thương kỹ năng thì thôi. Đây, một ác kỹ năng giảm sát thương 80%, nhưng mà máu gọi là 2800, cao hơn rất nhiều. Không biết là thả mấy con ong thì chết đây. Đây nhá, đấm luôn đi để xem là. Ôi, cái gì đây? Vừa mới cân một cái nhá. Cân mấy cái đối thủ này hồi máu trông nó full cây nha bạn. Đấy. Cân mấy đối thủ thấp máu quá trông nó hơi ấy nha mày. Ôi, nhưng mà đối thủ đam cũng khá là căng nha anh em nhá. Đấy, phản gọi là từ 2800 B, nên là phản khá là căng. Ui ôi, quân rồng mỗi lần khạc mà tí ấy luôn đấy chứ, không giết được anh em ơi. 2800 B, 80% giảm sát thương kỹ năng nha bạn. Đấy, nói chung là cái cân này gặp máu càng nhiều thì cân thì càng hồi nhiều máu, nhưng mà đối thủ đam to quá. Và cái lượng hồi phục đấy anh em thấy không? Đánh với 1400 B thôi là lượng hồi phục là đã khó nhai rồi. Còn đây là 2800 B thì đánh mất máu là cũng khá là tốt rồi đấy. Đây, một ác kiếm nữa nhá. Hồi phục gần 10 chấm này, kỹ năng giảm sát thương 45% thì thôi. Này thằng này cũng nhiều kiếm nhỉ. Đây, một ác 75% giảm sát thương kỹ năng nhá anh em nhá. Đấy, một ác kiếm khác. Đấy, 176 m. Bay này cũng khá là to ấy chứ. Ok, họ có một con ếch. Đấy, con ếch này thì sẽ có thể là thu hút được khá nhiều kỹ năng của pháp sư đây. Họ cầm một cái long đằng ếch nha. Những cái đồ chơi gọi chung là khá là cổ rồi. Ôi ôi, 6k tấn công nói chung là khạc tầm này đau chứ. Đau vãi trượng nhà mình. Đấy, gặp mấy gác kiếm mà 7-80% giảm sát thương kỹ năng là đánh là khó nhá anh em nhá. Đánh nhau với cung đi, đánh nhau với cung cho nó cung này 51% giảm sát thương kỹ năng thôi. Ok nhá anh em nhá. Đấy, thì không thấy ác nào kỹ năng giảm sát thương 8 mấy % nữa, mà nói chung là phù hợp, nên là lên trên này thử đánh mấy cái ác mà gọi là bay to nhưng mà không giảm sát thương kỹ năng xem nào. Thử xem nào. Đây một ác 2500 B, kỹ năng giảm sát thương đây 83% này, đánh chưa nhỉ? 2k5 B thì 83% giảm sát thương kỹ năng à. Hơi khoai ấy chứ. Hai k B hồi phục căng quá anh em ơi. Không ăn thua nha anh em nhé. Đấy, đánh với mấy ác 2kb thì quá ao bay rồi anh em ạ. Đánh nhau với cung kiếm mình không thể nào gọi là đánh nhau theo cái kiểu vượt lực quá xa như anh em đánh nhau với các hệ đam được nhá. Thì đây, tiện thể cho anh em đi xem đánh nhau với nỏ luôn nhá, để xem gọi là cách bao nhiêu mét đường chiến thì đấm được nhá. Đấy, nói chung là xét đánh nhau với nỏ thì anh em cứ nhớ bộ kỹ năng này. Đấy, là cực kỳ dễ đánh nhau với nỏ này. Đấy, ok chưa? Trong thiên phú thì anh em nhớ là lưng bỏ qua liên và kháng bạo các kiểu giảm sát thương lên thôi. Đấy, vẫn 4 nhánh cơ bản mà nhớ bỏ qua liên kích mắc là được. Đấy, ok chưa? 2 nhánh pháp sư thì lâng vào các điểm sát thương kỹ năng. Đấy, ok, còn đâu là lâng mới nhá.
Đấy, bây giờ thì mình sẽ đi đánh nhau với nỏ anh em ơi. Đấy, thì đánh nhau với nỏ thì cầm trăng, và cái bộ này nói chung là cực kỳ dễ đánh rồi nhé anh em nhé. Đấy, trăng thay vì báo anh em ạ. Bởi vì pháp sư nó hồi chiêu nhanh, đôi khi nó bật cái khiên xét kịp ấy, sẽ giúp anh em gọi là ấy luôn. Ok, đánh nhau với nỏ thì anh em cứ mạnh dạn mà quất thôi. Đây là cung rồi này. Đánh nhau với nỏ thì cứ gặp là quất thôi anh em ạ, không cần phải nghĩ nhiều nhá. Nỏ thì đổi hết hệ rồi anh em ơi. Đây, bác nỏ 191m. Đấy, kỹ năng giảm sát thương 17% thôi. Đấy, 191m thì nói chung là cũng khá là ao rồi, nhưng mà kỹ năng giảm sát thương không có nhá. Để xem là đoán thì có cái vị gì không. Đấy, không có kỹ năng giảm sát thương thì cứ một combo đi thôi anh em ơi. Không cần nhìn được chiến anh em ạ, bởi vì nó là khắc chế cứng của lỏ rồi. Level 200 này. Đấy, server 1 nhá, đang fake được chiến thôi anh em ơi. Level 200 này anh em biết là cái lực là nó cũng không phải bé rồi. Kỹ năng giảm sát thương cũng không có. Đấy, không có thì khác gì boss đâu anh em ơi. Có thì xin ít điểm. Nói chung là kiểu không làm gì được anh em ơi. Kiểu lọ này cũng không làm gì được luôn từ lúc ra thời không. Anh em ạ, pháp sư là đánh không còn ngán cái gì nữa anh em ơi. Nỏ thì đây là 2 ác dìu rồi. Tun vừa đánh rồi đúng không? Tun vừa đánh bên trên rơi xuống đây rồi. Nỏ này nỏ hồi rồi nhá, nỏ hồi thì thôi, khỏi phải đánh đi. Gì đây? Minh Tuyết. Một ác lò mà nói chung là bay anh em nhìn là biết rồi đấy, 221m à. Được rồi, thử đánh một trận nhá. Khó ăn đấy anh ơi. Riêng cái quả ao bay này thì hơi căng rồi. Kỹ năng giảm sát thương 46% nữa. Kéo đánh không mất một cọc máu đâu anh em ơi. Nếu họ cầm thời không nhá. Cái gì đây? Từ từ á, sao lại nỏ liên hồi rồi anh em ơi. Quên mất anh em ạ. Không check kỹ rồi nhá. Mình tưởng nỏ đam. Đây là nỏ liên hồi nhá. Nỏ hồi phục. Vội quá anh em ơi. Vội nhá. Ở đấy hơi vội đấy. Nỏ trên này như không thủ pháp sư nha bạn. Nỏ trên này không thủ pháp sư rồi thì tìm mấy ác mạnh nhá. Đây, một cái ác 220m khác. Đấy, ok. Kỹ năng giảm thương chắc có chứ nhỉ, 20%. Đánh nhau với nỏ nói chung là kiểu đây họ có vòng ma thời không nhá anh em nhá. Xem là liệu có ui khá là trâu nha mày. Ui khiên xét hồi rồi mà không bật kìa anh em ạ. 220m thì nói chung là cái cỏ máu của họ trâu quá rồi nha mày. Đấy, lại còn cầm vòng ma nữa thì là một cái gọi là có thể đánh được, đánh nhau với nỏ được. Đây, một ác nỏ khác trông bậy cũng khá được này, gần 14 tỷ tấn công này. Kỹ năng giảm thương 35%. Đấy. Trên này thì nỏ thì phải cầm cái viên sát thương bạo kích anh em nhé. Thế nên là không cầm cái viên kỹ năng giảm sát thương ở trong ấy được, ở trong phụ ma được. Nên là kỹ năng giảm sát thương thì cũng không thể cao được. Trông đấy anh em ạ, dưới 200m trông không khác gì boss anh em ơi. Tầm này chỉ có chuối phi thôi. Đấy. Giờ mình đánh nữa thì nó không có vị gì mấy nhở. Rồi mình thử làm trận đánh với diều luôn nhá. Cái set này thì làm lâu lắm rồi này. Up lại base set này đã anh em ơi. Đánh với diều thì để xem nào. Ui dồi, dư quá nhiều thiên phú này. Thôi rồi, sẽ cộng vào tấn công nhá.
Ok nha mày. Đấy, đánh nhau với dìu thì cũng cơ bản thôi nhá, không có gì phải sâu quá ở đây cả nha bạn. Đấy, nhưng còn không có phụ ma giảm sát thương phản kích cơ nha mày. Đấy, thế nó mới đẳng cấp chứ. Không sao, xem bỏ qua phản đấy mà. Bỏ qua phản kích 56% nhá. Ok nha mày. Đấy, nói chung là còn mấy lượt thì đi đánh nhau với dìu tí nhá. Dìu chắc là đánh chắc tầm 180 đổ lại đi chứ 190 200 là khó nhau hơn đấy nha mày. Thì trên này cũng nắm dìu 200 đấy. Trông căng quá vậy. Nỏ thì anh em khống chế được thì anh em dồn đam được nhá. Còn dìu thì không khống chế được thì đánh cái lực chiến đấy thì cũng hơi căng đấy. Đây, thử đánh với ác 180 đi. Đấy. Đấy, để xem là pháp sư thì có đánh được không nhá. Ui dồi, ai họ cũng gọi là nhất dương chỉ anh em ơi. anh em anh em nhìn cái súng họ bắn viên đầu tiên nhá. Đấy, mất luôn cái thần khí của mình rồi. Nói chung là báo thì cũng như nhau. Đấy, ok chưa? Cũng được ấy nhỉ. Mà bay là hơi căng ấy chứ. Đấy, có cái súng đấy thì anh em có thể gọi là nếu mà bắn cho họ bật luôn được cái thần khí vòng ma thời không, đấy là một cái cách gọi là coi như là counter được vòng ma thời không ấy. Đấy, chứ còn không thì là khó nhá. Đây, lại một ác rìu khác, gì 19 tỷ đam á. 9 tỷ đam trông căng vậy. 444 à? Chơi vào em gai à? Đây nhá, đánh thử nhá. Tầm này khỏi cần check gì nữa nha. 19 tỷ đam. Ui trời ơi, không biết ai ấy. Họ lại cầm cân đấy nha mê. Có cân và báo. Toàn thua 1 giây thôi nha bạn. 2 trận nhá. Thành trúc nữa. Đây, nếu mà một ác dìu 170m như thế này thì khả năng là kèo mềm này. Đây nhá. Nói chung là pháp sư đánh với dìu thì cứ giật phát đầu là nãi được tầm một chút máu nha bạn. Đấy. Họ thì như không có vòng ma thời không nhỉ? Đúng rồi, không có. Cầm cung. Đấy, cầm cung thì không ăn thua cho lắm. Ok chưa? Dìu trên này trông trâu quá anh em ơi. Nốt trận nhá. Đấy. Đây, dìu này. Ui dồi. Thắng không? Ui, cái gì vậy? Dây báo này nó cứ ảo ảo anh em ơi. Để xem phát cuối nhá. Rõ ràng nhìn cứ như họ lỗ đam trước rồi. Anh à, nhìn ảo nhỉ anh em nhỉ? Nhìn thua dây báo ảo thật đấy. Thôi không sao nha mày. Đấy, nói chung là sâu cho anh em một vài cái bộ kỹ năng như thế. Anh em có thể thấy là cái hệ pháp sư này thì đánh ngang lực thì vẫn ổn ổn thôi. Đánh nhau với cung kiếm thì vẫn được. Nhưng mà đánh vượt lực với cung kiếm thì một câu chuyện rất là khó nhá. Đánh vượt lực mà toàn đánh với mắc giảm sát thương kỹ năng nữa thì không nổi anh em nhé. Đấy, mà anh em có thể thấy là đánh nhau với lỏ thì cũng không khác gì bố đánh con này anh em ơi. Lỏ cầm cái gì cũng thế thôi nhá anh em nhé. Kể cả cầm thú cưỡi gấu né tức khí. Đấy, kể cả là cầm bộ dị vật né bộ tướng tinh né tức khí. Bộ né tức khí là đâu nhỉ? Đấy, kể cả cầm con này né tức khí cũng không ăn thua, bởi vì pháp sư nó sẽ phá ở cái này nhé anh em nhé. Đấy, nói chung là thế. Ok nha mày, thì video của mình đến đây là kết thúc nha anh em nhé. Chào tạm biệt tất cả anh em.